Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Các em học sinh lớp 11 thân mến. Hôm nay chúng ta sẽ học tiếp bài 1 trong sách giáo khoa toán lớp 11. Cánh diều. Hàm số lượng giác. Bài số 1, ta đi qua phần số 3. Giá trị lượng giác của các góc liên quan đặc biệt. Như vậy đây mình sẽ nắm được các góc đây em. Góc ở trên này gọi là góc alpha. Và góc ở dưới đây gọi là góc trừ alpha. Nhớ là đi lên rồi, dương mà xuống là âm. Thì góc alpha và góc trừ alpha thì mình nhìn vào đây mình thấy cái gì đây? Mình thấy trục này trục cốt này. Trục này là trục sin. Mình thấy chiếu vào trục cốt thì mình thấy cốt alpha và cốt trừ alpha bằng nhau. Cốt alpha và cốt trừ alpha bằng nhau. Đây. Sin alpha thì nó bằng sin trừ alpha, nhưng mà sin alpha là mang dấu dương, còn sin trừ alpha là mang dấu âm. Về giá trị độ lớn thì nó bằng nhau. Như vậy nó mang cái dấu bằng. Tan thì bằng sin chia cốt, mà xuất hiện cái dấu bằng theo dấu trừ thì thành ra cũng bằng trừ. Tương tự của tan cũng vậy. Thì đối với công thức này thì mình có một cái tên là cốt đối. Hai góc này đối nhau nè. Góc alpha và góc trừ alpha là hai góc đối nhau. Thì chỉ có cốt là bằng nhau thôi, còn lại sin tan của tan là nó xuất hiện cái dấu trừ. Các em chỉ nắm như vậy là được rồi. Bây giờ hai góc hơn kém nhau pi, có nghĩa là đây một alpha thì phải cộng thêm một pi là nửa vòng tròn nữa, thì qua đây là góc pi cộng alpha này, phải không? Pi cộng alpha đây, này góc đây. Thì mình thấy chiếu xuống đây thì cốt đây giá trị độ lớn bằng nhau nhưng mà nó ngược dấu, cho nên cốt nó xuất hiện dấu trừ. Sin mình chiếu qua đây nằm ở trên, sin này nằm ở dưới cũng là ngược dấu nên mang dấu trừ. Nhưng mà tan thì bằng sin chia cốt, trừ chia trừ thành cộng, cho nên tan nó không có dấu trừ. Của tan tương tự cũng không có dấu trừ. Tiếp tục ta có hai góc bù nhau. Hai góc bù nhau là hai góc cộng lại là ra pi. Đây hai góc bù nhau đây. Thì mình thấy là sin là trục sin đây, thấy không? Trục sin chiếu lên nó bằng nhau. Trục sin đây chiếu lên nó bằng nhau, không có dấu trừ. Còn cốt là mình chiếu xuống trục cốt đây, thì bên này dương bên này âm, trên xuất hiện dấu trừ. Tan thì bằng sin chia cốt cho nên nó có dấu trừ. Rồi bây giờ hai góc phụ nhau. Cốt đối sin bù phụ chéo tan pi. Tan nè, tan với cô tan là nó bằng nhau nè, còn hai anh em mới dấu trừ. Phụ chéo có nghĩa là gì? Là sin của pi trên 2 trừ alpha là bằng cốt alpha. Ví dụ này, sin của pi trên 2 trừ alpha đây, alpha là góc này, thì pi trên 2 trừ alpha là góc từ đây cho đến đây. Góc alpha đây bằng alpha đây. Thì mình thấy sin alpha, sin của pi trên 2 trừ alpha là cái đoạn này, và cốt alpha là bằng cái đoạn đây. Hai cái đoạn đây bằng nhau. Rồi cốt của pi trên 2 trừ alpha là cái đoạn đây, còn sin của góc đây là cái đoạn đây. Nhưng mà hai cái đoạn này cũng bằng nhau. Như vậy là sin bằng cốt, cốt bằng sin, tan bằng cô tan bằng tan. Cái công thức này hồi dưới lớp 9 mình cũng đã học rồi nè. Nếu mình chứng minh dưới lớp 9 thì sao? Nếu góc này là góc alpha thì góc này sẽ là 90 độ trừ alpha. 90 độ trừ alpha nghĩa là pi trên 2 trừ alpha đây. 90 độ là tương ứng pi trên 2. Thì sin có phải lấy cái cạnh này chia cạnh đây không? Đối chia huyền. Thì cốt của góc này thì cũng cần kề chia huyền. Sin này lấy đối chia huyền nè. Cốt của góc này thì bằng kề chia huyền thì bằng nhau. Được chưa? Đó, như vậy phụ chéo. Ví dụ câu A nè, tính nè. Sin của 13 pi chia 4. Sin của 13 pi chia 4 là bằng 13 pi chia 4 nè. Là nó bằng cái gì đây? Nó bằng 12 pi chia 4. 12 chia 4 được 3 pi. 12 chia 4 được 3 này, là pi chia 4 này. Như vậy nó bằng 2 pi cộng pi chia 4. 2 pi là một vòng tròn. Được không? 2 pi là vòng tròn cho nên ta bỏ đi. Thì mình chỉ lấy cái sin của, cũng là bằng sin của pi cộng pi chia 4 thôi. Đây này. Mà sin của pi cộng pi chia 4
mình vẽ vòng tròn này, mình làm cho nó quen trên cái vòng tròn này thôi. Cos nè, sin nè, sin của pi là từ đây cho đến đây nè, đúng không? Rồi cộng cho pi chia 4 là phải tới đây không? Đó, đây là pi nè, cộng pi chia 4 nè. Sin pi cộng pi chia 4 thì cũng bằng sin bên này. Góc bên này là góc trừ pi chia 4. Cho nên nó bằng sin của trừ pi chia 4. Sin của trừ pi chia 4 thì nó lại bằng trừ căn 2 trên 2. Hoặc mình làm cách nữa là gì? Chỗ này sẽ bằng mấy? 16 pi chia 4 trừ 3 pi chia 4. Còn không thì đây là mình áp dụng công thức hơn kém nhau pi các em. Hơn kém nhau pi nè. Đây. Đây là pi chia 4 này. Sin của pi cộng pi chia 4 là bằng trừ của sin pi chia 4. Sin của alpha cộng pi này là bằng trừ của sin alpha. Sin của pi cộng pi chia 4 là bằng trừ của sin pi chia 4. Đó. Vậy trong sách này là chuẩn luôn rồi đó. Trừ của sin pi chia 4 này bằng sin của pi chia 4 bằng căn 2 chia 2, bằng trừ căn 2 chia 2. Rồi, ta qua câu B. Sin của pi trên 10 trừ cho cos của 2 pi chia 5. Sin của pi chia 10 là bằng, chỗ này là 12 bằng 10. Sin của pi trên 10 trừ cos của 2 pi trên 5 sẽ bằng sin của pi trên 10. Cos của alpha sẽ bằng sin của pi trên 2 trừ alpha. Cos của alpha này là bằng sin phụ chéo này. Sin alpha là bằng cos của pi trên 2 trừ alpha. Rồi. Như vậy sin của cos của 2 pi trên 5 là bằng sin của pi trên 2 trừ đi cho cái góc alpha đây là 2 pi trên 5. Là bằng đây mình quy đồng lên đây là mẫu số chung là 10. 10 thì mình quy đồng lại là 5. Mình quy đồng lại là 4. 5 trừ 4 là 10 là 1. Bằng pi trên 10 sin pi trên 10 trừ sin pi trên 10 hết. Còn cái phần sử dụng máy tính này anh em, sử dụng máy tính thì mình bấm thôi. Được chưa? Này không có gì, cái này quen là bấm là nó sẽ ra thôi. Ở bị trang trong sách này là ra thôi. Đây nữa, đây cũng dùng máy tính bằng tay mà bấm thôi. Được chưa? Rồi mình đi qua đi mình cho nó lẹ. Qua đây nữa, đây là người ta bấm cho mình đây. Rồi ta đi qua bài tập, bài số 1. Qua bài số 1. Xác định vị trí của điểm MNP trên đường tròn lượng giác sao cho số đo của các góc lượng giác OA, OM, OA, ON, OA, OP còn lượt là pi chia 2, 7 pi chia 6 và trừ pi chia 6. Như vậy ta thấy góc OA, OM là pi chia 2. OA, OM ở đây. Đó. Rồi OA, ON là 7 pi chia 6. Một vòng tròn này các em. Pi chia 6 nè. Mình chia làm 1 nè, 2 nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pi chia 6 dưới đây. Như vậy 7 pi chia 6 là nằm chỗ này. Đây em là đây. Và trừ pi chia 6. Trừ pi chia 6 là dưới này. Mình chia này là làm 6 phần đó. Vậy đây là trừ pi chia 6 này. Đây nằm đây. Đây là điểm B. Chưa? Đó là xong câu số nhất. Qua câu thứ hai. Tính các giá trị lượng giác của mỗi góc sau 225 độ trừ 225 độ
trừ 1035 độ, 5 pi chia 3, 19 pi chia 2 và trừ 159 pi chia 4. Tính các giá trị lượng giác có nghĩa là mình tính cos sin cos tan ra, mình tính. Giờ ta có cos này trước nè, cos của góc 225 độ sẽ bằng góc 225 độ này. Hai trăm hai mươi lăm độ thì bằng 180 độ bằng cho 45 độ. Cos của 180 độ mà cộng cho một cái góc alpha nữa, cộng cho 45 độ nữa. Đây góc đây. Đây của đây. Trục của đây. Trục này trục sin. Thân kém nhau 180 độ thì cos nó bằng trừ cos 45 độ. Và cos của 45 độ mình là bằng căn 2 chia 2. Cho nên nó bằng trừ căn 2 chia 2. Rồi ta qua sin. Sin của 225 độ sẽ bằng, đây cũng mang dấu trừ luôn, như vậy bằng trừ bằng sin của 180 độ cộng cho 45 độ, vậy nó sẽ bằng sin 280 độ nha, bằng trừ sin của 45 độ thì nó cũng bằng trừ căn 2 chia 2. Như vậy tan của 225 độ thì đây trừ căn 2 chia 2, trừ căn 2 chia 2 là bằng 1. Cô tan của 225 độ thì cũng bằng cái này, bằng cos chia sin. Tan là bằng sin chia cos, của tan bằng cos chia sin thì hai cái giống nhau, chia nhau là bằng 1, cũng là bằng 1 luôn. Rồi bây giờ mình qua bài số tiếp theo. Đây là câu bây giờ cos của góc trừ 225 độ, trừ 225 độ người ta gọi là cos đối sin bù, vì cos góc âm cũng bằng cos góc dương nè, thấy không, bằng cos của 225 độ. Và cos của 225 độ thì nãy mình tính rồi, là cũng bằng trừ căn 2 chia 2, đúng không? Trừ căn 2 chia 2, nhưng mà sin nó không bằng rồi đó. Cos thì cos đối thôi, nhưng mà sin thì sin của trừ 225 độ thì nó bằng trừ sin của 225 độ, nó là bằng trừ của sin của này thì nó là bằng căn 2 chia 2. Rồi tan của trừ 225 độ, tan thì bằng sin chia cos, hai số giống nhau có dấu trừ như vậy bằng trừ 1. Cô tan thì cũng bằng trừ 1. Đó. Bây giờ mình tính góc là cos của trừ 1035 độ, cos trừ 1035 độ sẽ bằng cos của trừ 1035 độ là bằng bao nhiêu này? Cos đối sin bù các em, cos đối thì vậy, chỗ này cos của góc âm thì bằng cos của 1035. Đó. Bằng cos
1035 thì bằng lại là 1081, 1080 cộng cho 45 độ sẽ bằng cos của 3 nhân 360 độ. 360 độ là một vòng tròn, 3 nhân 360 độ thì là 3 vòng tròn, thì ta bỏ đi thì nó vẫn là cos của 45 độ. Cos của 45 độ thì bằng căn 2 chia 2. Đó ra rồi sin của trừ 1035 độ sẽ bằng trừ, chỉ có cos là bằng nhau thôi nha, cos đối thôi, còn sin thì nó có dấu trừ, sin tan của tan có dấu trừ, sin nhân 1035 bằng trừ sin 1035 thì anh em mình đã tính ra này, bằng 3 này nhân 360 độ này cộng 45 độ này. Đây là 3 vòng tròn thì em bỏ đi luôn, rồi nó bằng trừ căn 2 chia 2. Rồi tan của trừ 1035 độ, tan thì bằng sin chia cos bằng trừ căn 2 chia 2 chia cho căn 2 chia 2. Hai số giống nhau chia ra bằng 1, như vậy đây là trừ 1. Cô tan của trừ 1035 độ thì cũng bằng trừ 1. Tan thì bằng sin chia cos, cô tan thì bằng cos chia sin. Rồi tiếp tục tôi qua bài 5 pi chia 3. Cos của 5 pi chia 3. 5 pi chia 3 là bằng 6 pi chia 3 trừ đi pi chia 3. Bằng cos nè của 6 pi trừ pi chia 3. Nói chung nó có nhiều cách nha em, có thể là bằng 3 pi cộng 2 pi, rất là nhiều cách đó chứ không phải một cách đâu. Bằng cos của 2 pi 6 trừ 3 chia 3 được 2. 2 pi là một vòng tròn cho nên mình bỏ đi. Cos của trừ pi chia 3 thì cos đối cho nên là bằng cos pi chia 3. Cos pi chia 3 thì mình đã học rồi. Cos pi chia 3 thì mình bấm máy hoặc là mình nhìn cho các bạn đặc biệt nó sẽ bằng 1/2. Rồi đến sin. Sin của 5 pi chia 3 cũng làm tương tự, bằng sin, ghi luôn này luôn đi, 2 pi trừ pi chia 3, bỏ 2 pi đi, bằng sin của trừ pi chia 3. Sin của trừ pi chia 3 lần thì là bằng trừ của sin pi chia 3. Sin của pi chia 3 thì bằng căn 3 chia 2. Đó, trừ căn 3 chia 2. Rồi tan. Tan của 5 pi chia 3 thì bằng, tan thì bằng sin chia cos, chia cho cos 5 pi chia 3. Sin của 5 pi chia 3 thì bằng trừ căn 3 chia 2. Cos của nó 5 pi chia 3 thì bằng 1/2. 1/2 bỏ đi, như vậy còn là trừ căn 3. Rồi cô tan thì nó lại ngược lại. Cô tan thì nó ngược lại cái này, thì tức là mình đảo lại thì là trừ căn 3 chia 3. Đó. Rồi ta sang phần 5 pi chia 3 rồi, tới 19 pi chia 2. Cos của 19 pi chia 2 sẽ bằng cos của 18. Đó, 18 cộng y là 19. 18 chia 2 bằng 9. Đó. Sẽ bằng 9 pi là bằng cos của 8 pi, rồi cộng cho pi
8 pi là 4 vòng tròn, mình bỏ đi là bằng cos của pi cộng pi chia 2 thôi. Cos của pi cộng pi chia 2 là bằng mấy em? Góc này thì mình nhìn trên vòng tròn mình nói luôn. Từ đây đến đây là pi nè, từ đây đến đây là pi, từ đây đến đây là pi chia 2 nè, cho nên là 3 pi chia 2 nằm đây nè. Rồi cos đây, số 1 đây, số 0 đây, trục sin đây, số 1 đây. Cos 3 pi chia 2 này mình chiếu lên thì ra số 0 là bằng 0. Đó. Sin của 19 pi chia 2 thì sẽ bằng cái này, bằng sin của cái này nè, 8 pi thì nó cũng bằng sin của pi cộng pi chia 2 luôn. Sin của pi cộng pi chia 2 là 3 pi chia 2, mình chiếu xuống trục sin là bằng trừ 1. Đó, rất là dễ, trừ 1. Như vậy tan của 19 pi chia 2, tan thì bằng sin chia cos, là chỗ này là không xác định. Yeah, không xác định. Còn cô tan thì bằng cos chia sin, như vậy cos chia sin là bằng 0 chia trừ 1 là bằng 0. Ta qua bài tiếp theo, bài trừ 159 pi chia 4. Cos của một trừ 4 sẽ bằng trừ 159 pi chia 4. Đây cos một góc âm nè, cos đối, cho nên là cos 159 pi chia 4 là bằng cos của 160 pi trừ đi pi chia 4. 160 chia 4 là bằng 40. Đó. 40 pi là bằng cos của 2 pi nhân 20. 2 pi là một vòng tròn, 20 pi là 20 vòng tròn thì bỏ đi là bằng, cũng gắn là bằng cos của trừ pi chia 4. Cos đối cho nên nó bằng cos của pi chia 4. Cos của pi chia 4 thì bằng căn 2 chia 2. Chưa? Hấp dẫn chưa? Rồi, tới câu sin của trừ 159 pi chia 4 thì mình lấy kết quả này luôn, bằng sin của 2 pi nhân cho 20 trừ pi chia 4. Sin của 2 pi nhân 20 thì 20 vòng tròn bỏ đi, như vậy bằng sin của trừ pi chia 4. Sin cos đối thôi, sin thì phải có dấu trừ, và nó bằng trừ căn 2 chia 2. Rồi đây nè em, thiếu chỗ này chút em, chỗ này nó có cái dấu trừ nè các em, tại vì đây sin nè, sin này có dấu trừ đây nha, lộn rồi, chỗ này thì nó bằng, nhưng mà chỗ này là sin là nó có dấu trừ, và đây có dấu trừ nè, trừ điều chuyển qua thành cộng này, như là nó bằng căn 2 chia 2. Rồi ta có tan của trừ 9 pi chia 4, tan thì bằng sin chia cos, sin là cũng căn 2 chia 2, một cos cũng bằng căn 2 chia 2 như vậy, hai số giống nhau thì mình chia nhau nó bằng 1. Cô tan của trừ 559 pi thì nó cũng bằng 1 luôn. Rồi bây giờ mình qua, như vậy bài số 2 là mình đã tính xong rồi các em, bài số 2 đã tính xong. Có lẽ mình qua bài số 3 nữa là mình kết thúc video đó. Bài số 3, tính các giá trị lượng giác nếu có của mỗi góc sau
Cô A là pi trên 3 cộng K 2 pi. Cô 3A tính các giá trị lượng giác của mỗi góc sau. Giá trị lượng giác là cốt á. Như vậy giá trị lượng giác của nó sẽ bằng như này. Cộng K 2 pi này là K cái vòng tròn. Đây cũng bằng cốt của pi chia 3 luôn. Cốt của pi chia 3 là cốt chỗ này nè. Thầy làm luôn cho nhớ luôn. Thầy lại xuống đây. Thì chỗ này sẽ là đây là 1/2 nè. Vì từ đấy đây là 1. Trục cốt đây. Trục này trục sin. Đó, thấy không? Pi chia 3 này, từ đây đây là pi nè. Từ đây là pi chia 3. Như vậy bằng 1/2. Rồi sin của pi chia 3 cộng K 2 pi. Này cũng bỏ nha, K 2 pi đi là bằng sin của pi chia 3. Sin của pi chia 3 là bỏ vô đây nè. Và chỗ này sẽ bằng căn 3 chia 2. Rồi tan của pi chia 3 cộng K 2 pi. Tan thì bằng sin chia cos. Này chia này thì số 2 chia số 2 mất, còn bằng là căn 3. Cô tan K pi trên 3 cộng K 2 pi. Bằng đảo ngược cái này lên là bằng căn 3 chia 3. Hiểu không? Rất là nhanh. Giờ mình tiếp tới câu B. Câu B là tính cos của pi chia 3 cộng 2K cộng 1 pi. Nhớ là K thuộc Z nha. Bởi vì cái này là 2K cộng 1 pi, có nghĩa là nó cộng pi, rồi nó cộng pi. Hai k cộng 1 pi có nghĩa là gì? Có nghĩa là khi k bằng 0 là đây là cộng pi. K bằng 1 thì sẽ là 3 pi. Rồi k bằng 2 5 pi, như vậy cộng với số lẻ pi á. Giờ pi trên 3 nè, cộng với số lẻ pi nè. 1 pi là tới đây. Đúng không? Là nó chạy tới đây. Rồi cộng cho 1 pi 2 pi nữa, nó quay lại đây nữa. Cộng 1 pi 2 pi nữa là 5 pi á. Cộng 1 pi là quay lại đây nè, cộng 2 pi 3 pi quay lại nè. 4 pi 5 pi quay lại, như vậy nằm luôn luôn nằm ở đây. Như vậy cos của này nó sẽ nằm đây, là nó sẽ trừ 1/2 bằng trừ 1/2. Đó, nhớ nha. Rồi sin như vậy cộng cho một số lẻ pi thì nó sẽ về đây, 1 pi nè, 3 pi 5 pi này nó về chỗ này. Rồi bây giờ mình có sin của pi trên 3 cộng cho 2k cộng 1 pi thì cái góc nó vẫn về đây, thì nó sẽ nằm dưới đây, rồi nó sẽ trừ căn 3 chia 2. Rồi như vậy tan nó sẽ bằng gì? Tan của pi trên 3 cộng cho 2k cộng 1 pi. Tan thì bằng sin chia cos, trừ chia trừ hết, nhưng mà cũng là bằng căn 3. Câu tan đảo ngược lên là bằng căn 3 chia 3. Rồi xong. Câu B xong. Qua câu C. C là k pi. K pi. Cos của k pi. K pi có nghĩa là k bằng không nằm đây. K bằng 1 pi thì quay qua chỗ này. K bằng 2 pi thì qua lại là đây, như vậy nó có hai cái điểm.
một cái điểm chỗ này và một cái điểm chỗ này. Cái điểm chỗ này thì cos nó sẽ bằng 1, và cái điểm chỗ này thì cos nó sẽ bằng -1. Như vậy nó sẽ bằng 1 nè, nếu k là chẵn. Rồi nó sẽ bằng -1 nếu là k lẻ. Đó. Rồi sin cái của chỗ này thì chiếu vô đây nó vẫn là không, sin ta chiếu vào bằng không, như vậy nó bằng không. Rồi như vậy mình có tan của kb. Tan của kb đây thì bằng gì? Tan là bằng sin chia cos, là bằng không chia cho 1 hay -1 gì thì cũng bằng không. Cô tan của kb thì lấy hai số này với nhau là không xác định. Chưa? Không xác định. Cô tan thì bằng lại cos chia sin. Cos mà chia cho số 0 thì không có xác định, như vậy không xác định. Đó. Rồi câu qua vậy đi. Đi nữa là kết thúc của đáp án. Bài 3 đi. Cos của pi trên 2 cộng kb. Như vậy cái này mình nếu mình không làm trên cái vòng tròn này thì mình khó mà làm được đó. Pi trên 2 là chỗ nào? Pi trên 2 là chỗ này nè. Thì đây là pi chia 2. Và cộng pi là nó quay về đây. Cộng pi thì quay về là đây, như vậy nó có hai cái vị trí này. Như vậy hai vị trí này thì chiếu vào cái trục cos này á, thì nó là bằng 0. Như vậy nó bằng 0. Còn sin của pi trên 2 cộng kb. Ngay chỗ đây á, thì chiếu vào nó bằng 1, mà chỗ đây chiếu vào nó bằng -1. Như vậy chỗ đây tức là cộng cho k hay pi thì nó vào đây chỗ này. Như vậy k chẵn nó sẽ bằng 1 nếu k chẵn, và nó bằng -1 nếu là k lẻ. Đó. Rồi cô tan sẽ bằng gì? Tan nè cũng pi trên 2. Tan thì bằng sin chia cos. Sin mà chia cos bằng 0 thì như vậy không xác định rồi. Không xác định. Cô tan là bằng cos chia sin là bằng 0 chia cho các số này thì bằng 0. Như vậy các em thân mến, ta học tới bài số 3, còn bài số 4, bài số 5 nữa thì mình sẽ làm trong clip sau nha các em. Bài học của chúng ta đến đây là hết đã. Thầy sẽ hẹn các em trong clip sau. Xin chào tạm biệt các em.